Chào đón các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm món char siu. Món char siu này là nguyên liệu chính trong ramen. Ngoài ra mình có thể sử dụng để dùng chung với lại cơm trắng nha các bạn. Món này nó có kết cấu rất là ngon. Thịt heo rất là mềm và thấm gia vị. Và cái thời gian làm của mình là trên 24 tiếng. Cho nên các bạn nếu như mà có dự định làm cho gia đình đó thì mình phải lên kế hoạch trước nha các bạn. Nào chúng ta cùng bước qua phần nguyên vật liệu nha. Trước hết mình sẽ có thịt heo ba rọi, hành tây, gừng, hành bao rô và đặc biệt là mình phải có cái cuộn dây quấn này ha. Nếu như mà các bạn không thể mua cái cuộn dây quấn này á, thì mình có thể làm nguyên miếng thịt heo này cũng được. Thời gian ít hơn một chút xíu nha các bạn. Tuy nhiên các bạn nên quấn cái miếng thịt heo mình lại để cho nó nhìn trông nó đẹp hơn và miếng thịt heo mình nó giữ được kết cấu. Ngoài ra chúng ta còn có rượu sake, nước tương Kikkoman, nước tương đậm nha các bạn, còn gọi là koikuchi á. Rồi, đường và nước. Và bây giờ chúng ta bước vào phần sơ chế nguyên vật liệu nha. Trước hết mình sẽ làm cho nó đều miếng thịt của mình ha, để khi mà mình quấn lại á, miếng thịt heo của mình sẽ được đều hơn. Tiếp theo mình sẽ cuộn miếng thịt heo của mình lại. Các bạn nhìn thấy cái hướng thịt nè ha, mình sẽ cuộn theo cái chiều này chứ mình không có cuộn theo chiều dọc nha ha. Mình cuộn theo chiều dọc như vậy á, thì khi mà mình ra cái miếng thịt heo của mình nó rất là dễ bị bể. Đó. Rồi các bạn cuộn lại ha. Mình sẽ cuộn lại, cuộn thôi cho thật chặt nha các bạn. Cái tay mập quá. không có buộc dễ. Rồi khi mà buộc chặt cái phần này rồi nè, chú ý là bây giờ là mình sẽ thắt rút lại ha. Khi mà các bạn quấn tiếp theo á, các bạn giữ một cái tay ở đây nha, các bạn quấn qua vòng bên này, quấn vòng qua, sau đó các bạn xỏ cái dây qua phần bên đây, xỏ qua như thế này nha. Sau đó mình sẽ siết chặt lại, tiếp tục như vậy công đoạn. Mình giữ một đầu ở đây, sau đó mình xoay miếng thịt kéo qua bên đây, tiếp tục công đoạn như vậy cho tới khi hết miếng thịt của mình. Khúc này mình sẽ cắt những cái phần thừa ra một chút xíu ha. Những cái khúc thừa này mình có thể tận dụng cho các món khác nha các bạn. Rồi tiếp tục mình sẽ lấy một phần dây nữa để mà mình buộc thêm cái hai phần đầu lại cho nó sát lại với nhau luôn nha các bạn. Rồi tiếp theo mình sẽ sear miếng thịt mình với dầu ăn. Rồi chúng ta sẽ chở mặt liên tục ha. Mục đích của mình là sear cho miếng thịt của mình vàng đều hết trước. Trong lúc đó chúng ta có thể cắt cái phần gừng của mình và hành bao rô nha. Cho 2 kg thịt đó thì các bạn chuẩn bị sẵn cho mình 100g gừng và 100g hành bao rô, 100g hành tây nữa nha các bạn. Hành bao rô các bạn chỉ cần cắt khúc như thế này thôi cũng được nữa. Cho vào trong đây luôn. Đó, nó vàng đều như thế này là được ha. Mình làm cho nó vàng lên hết phần da. Sau khi mà mình thấy là miếng thịt heo của mình đã được sear tốt như vậy rồi á ha, và bắt đầu cái hành của mình á nó trở nên mùi nó dậy rất là thơm,
và hành của mình bắt đầu nó mềm dần rồi á thì mình sẽ nhắc cái nồi này ra ngoài ha. Và bây giờ mình lấy cái nồi nấu của mình lên ha, và mình cho vào trong đó 500ml sake. Ở đây thì Cương đã cân sẵn rồi, để ở đây sẵn ha. 500ml sake của mình. Mình cũng có sẵn ở đây 500ml nước tương. Và cuối cùng là 1 lít nước. Này là công thức để cho 2 kg thịt nha các bạn. Và tiếp tục cuối cùng là 320g đường nha các bạn. Các bạn bắt lên bếp và quậy cho tan đường trước nha. Sau khi đường của mình đã tan rồi á, thì mình cho tất cả các nguyên vật liệu mà mình đã làm từ trước á, vào trong cái nồi này ha. Rồi mình sẽ ninh ở lửa nhỏ nhất có thể trong vòng 2 tiếng đồng hồ nha các bạn. Đã qua 2 tiếng rồi các bạn. Mình sẽ xem thử miếng thịt của mình nó xem như thế nào ha. Nó cũng đã chín mềm bên trong rồi đó các bạn. Wow, ok. Mình sẽ tắt lửa ha. Mình chờ cho cái nồi thịt của mình nó hơi nguội là chút xíu rồi. Miếng thịt này bây giờ là nó cũng đã mềm hẳn ở bên trong rồi đó các bạn. Mình lấy mình cắt dây thử ra coi nó có bung không ha. Nó mà bung ra một cái là mình sẽ làm lại miếng mới á. Tôi không tởn rồi tại vì tôi làm nhiều rồi. Ở đây là mọi người đợi thêm vài tiếng nữa là ngủ gục luôn. Rồi chú ý là mình lấy sạch dây ra nha mấy bạn. Sau đó chúng ta sẽ cho vào trong container nha các bạn. Nếu như mà các bạn ở nhà không có container á, thì các bạn có thể cho vào trong túi zip cũng được. Bạn cho vào trong container như thế này. Và sau đó mình sẽ cho cái nước sốt nãy giờ mà mình làm á, cho vô trong đây luôn. Sau khi chúng ta cho cái phần nước thịt vào trong cái container của mình á, vừa ngập cái miếng thịt của mình ha. Sau đó mình đậy nắp lại và cho vào trong tủ lạnh khoảng 24 tiếng đồng hồ nha các bạn. Sau đó là mình sẽ được thịt char siu của mình thành công nha. Làm tiếp cái mì ramen. Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn làm mì ramen từ bột mì ha. Bột mì mình rất là dễ kiếm, đó là bột mì số 8 này cộng với lại bột năng. Bột năng các bạn cũng có thể dễ dàng kiếm ở tất cả các siêu thị hoặc là các chợ. Và một cái nguyên liệu nữa đó là baking soda ha. Baking soda này đặc biệt đó là mình phải nướng lên trước trong vòng 120 độ trong vòng 2 tiếng đồng hồ nha các bạn. Sau đó các bạn lấy ra, các bạn để cho nguội và để sử dụng cho món mì ramen này. Chúng ta sẽ bắt đầu với baking soda nha. Ta sẽ cho 50ml nước ấm nha các bạn. 50ml nước ấm. Baking soda vào ha. Sau đó các bạn cho vào luôn 1 gam muối. Bạn khuấy đều hỗn hợp này lên cho nó tan hết baking soda và muối. Mình được hỗn hợp này ha. Tiếp theo các bạn cho 100g bột mì, 1g bột năng nha. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho hỗn hợp nước ấm, baking soda và muối mà mình đã hòa tan trước đó vào trong đây luôn. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ nhồi cái hỗn hợp bột này lên ha, cho đều ha. Các bạn có thể thấy là sau khi mà Cương cho cái nước ấm với lại baking soda vào trong cái hỗn hợp bột của Cương á, hỗn hợp bột của Cương chuyển ngay thành màu vàng luôn các bạn. Đây là cái phản ứng hóa học mà của cái baking soda mà mình đã nướng 2 tiếng ở nhiệt độ 120 độ các bạn. Cái baking soda của mình nó vốn dĩ nó là sodium bicarbonate, nó sẽ chuyển hóa hoàn toàn thành sodium carbonate. Và sodium carbonate á, thì nó có nhiệm vụ là nó làm cho cái hỗn hợp của mình á, nó cân bằng cái độ axit và sodium của mình. Các bạn cứ ép mạnh nó ha. Sau đó các bạn gấp làm đôi, là ép mạnh rồi lại gấp làm đôi nha. Các bạn liên tục làm cái động tác như vậy á, trong vòng 6 phút nha các bạn. Để làm cái mì ramen này á, nhất thiết các bạn phải có baking soda nha. Tại vì á,
ở nước ngoài á, người ta có cái loại nước gọi là nước Kansui. Do là ở Việt Nam mình á, việc làm mà để mà tự làm mì ramen ở nhà nó không có phổ biến, cho nên ở ngoài shop á, thường người ta sẽ không bán nước Kansui này. Cho nên Cương mới làm cái vấn đề là sử dụng bột baking soda để tạo ra nước Kansui ở nhà. Một điểm nữa để mà tạo nên cái mì ramen của mình á được dai và mềm hơn á, thì Cương sử dụng bột mì có lượng gluten khoảng 13%. Tuy nhiên hôm nay Cương chỉ sử dụng loại bột mì chỉ có 8% thôi ha, là bột mì thông dụng, còn gọi là bột mì số 8 á, các bạn có thể dễ dàng mua ở ngoài. Nhưng mà nếu như mà để mà có cái mì ramen tốt hơn á, các bạn sẽ lựa cái loại bột mì số 13. Cương sẽ chỉ là sử dụng cái máy pasta machine này để mà làm cái mì ramen mình càng dai hơn nữa nha các bạn. Các bạn chỉnh số 1 ha. Sau đó các bạn cho lên, các bạn xoay số 1 trước. Nếu như không có cái máy này á, thì các bạn cán bằng tay cũng được nha. Đó, các bạn quay ở số 1 như vậy 2 lần dùm Cương nha. Sau đó chỉnh qua số 2. Các bạn cán tiếp ở số 2 cho tới khi mà cái mì của các bạn nó mịn hẳn luôn các bạn. Đó, qua số 2 các bạn lại phô làm đôi như thế này. Làm tiếp ở số 2. Tiếp tục các bạn chuyển qua tăng thêm số nữa, mình làm số 3. Sau khi quay qua 3 vòng như vậy thì bắt đầu mình sẽ phô nó lại ha, để nó trở thành một cái cục bột như ban đầu nha. Mình sẽ vo nó lại thành cục bột như ban đầu. Sau đó chúng ta sẽ wrap nó lại và chúng ta sẽ rest cái gluten của nó trong vòng 1 tiếng đồng hồ nha. Tiếp theo là Cương sẽ làm phần trứng lòng đào ngâm tương dành cho cái mì ramen của mình ha. Thường á, các bạn luộc trứng á, thì trứng của các bạn á, đôi lúc nó bị nứt ra đúng không? Nó nứt ra như vậy thì Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái mánh mà Cương sử dụng bao lâu nay để mà làm cho cái trứng của mình nó không có bị nứt ra nha. Đó chính là mình sử dụng một cây kim như thế này nha. Các bạn lót một cái phần khăn giấy đi, mình sử dụng cây kim lót một phần khăn giấy, sau đó các bạn đâm 2 đầu trứng lại nha. Đâm như vậy thì nó sẽ tạo ra một cái luồng khí nó đi vào trong cái quả trứng mình, nó làm cho trứng của mình nó không có bị nứt ra. Tiếp theo là mình sẽ cho vào cái nồi nước đang sôi như thế này nha các bạn. Đối với loại trứng mà nó hơi nhỏ chút xíu á, thì các bạn nên luộc trứng khoảng 5 phút rưỡi. Trứng to thì các bạn luộc 6 phút nha. Trứng đã chín, bây giờ mình sẽ vớt ra và cho liền vào trong nước đá lạnh nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ bóc vỏ trứng và cho vào trong phần nước mà mình đã luộc thịt từ trước. Và các bạn sẽ seal ở trong cái bịch túi zip. Nếu như mà nhà các bạn không có bịch túi zip thì các bạn có thể cho vào bịch ni lông hoặc là cho vào hộp container cũng được. Và để trong tủ lạnh ít nhất 24 giờ nha. Đây là cái phần nước luộc thịt char siu mà Cương đã chuẩn bị sẵn. Bây giờ Cương sẽ cho trứng vào đây ha. Sau 24 tiếng chúng ta sẽ có trứng lòng đào ngâm tương, còn gọi là trứng lòng đào soju nha. Và mình sẽ sử dụng này cho topping cho mì ramen nhé. Sau khi mà mình ủ cái bột này được 1 tiếng đồng hồ rồi á, thì các bạn có thể phân biệt bằng cách là cái bột của mình nó có độ đàn hồi ha. Đây. Cắt xong rồi các bạn ép nó hơi mỏng chút xíu ha, các bạn sẽ cán nó ra cho nó dẹp trước. Tùy theo độ dày các bạn mong muốn thôi. Có người thì thích ăn dày, có người thì thích ăn mỏng. Riêng bản thân Cương thì Cương thích ở số 3. Rồi trước khi cho vào cái phần cán sợi, các bạn cho sơ một ít bột trải đều trên 2 mặt nha các bạn.
Sau đó các bạn cho thêm bột vô trong cái phần mì đã cán ra, các bạn tơi đều nó ra cho nó không dính vào nhau nữa. Các bạn rest ở đây ít phút, trong lúc đó mình sẽ nấu nước sôi lên nha. Rồi nước cũng đã sôi rồi, bây giờ là tới phần trụng mì nha các bạn. Các bạn nên lưu ý là khi mà mình trụng mì ramen sống này á thì các bạn nên simmer cái phần nước mình thôi nha, đừng để nó sôi quá. Khi mình cho vào á, mình bắt đầu simmer á, thì mình sẽ trụng cái mì ramen này trong vòng 2 phút thôi nha. Các bạn cũng có thể thấy là khi mà mình cho phần mì ramen này vào trụng á thì mì ramen của mình nó chuyển hẳn sang màu vàng sáng. Mình không có bỏ trứng. Cái màu vàng này là màu vàng không phải là từ trứng mà ra, mà là do alkaline solution được tạo ra từ baking powder. Sau khi mà mì mình đã chín rồi ha, các bạn có thể vớt ra và cho vào nước lạnh nha các bạn. Các bạn có thể xả qua nước lạnh liền nha, hoặc là cho vào nước đá lạnh nha các bạn. Sau khi mà mình đã vớt khô ra rồi, các bạn để riêng ra nha. Và tiếp tục các bước sau đó là mình sẽ chuẩn bị các phần topping cho mì ramen của mình ha. Đây chính là cái nước mà Cương đã làm cái phần thịt char siu của Cương ha. Mình sẽ sử dụng nước này để làm nước dùng cho món ăn ramen soyu char siu ramen của mình. Ok ha. Rồi, phần tiếp theo mình sẽ hâm cho nước này nó nóng lên. Đây là phần soyu egg mà Cương đã làm từ trước ha. Bây giờ mình sẽ cắt cái phần này ra, cộng thêm là mình cắt miếng char siu của mình luôn. Thì cái trứng này các bạn lưu ý là mình không dùng dao để cắt, mà các bạn dùng một sợi chỉ các bạn cắt. Lý do là bên trong nó còn là trứng hồng đào. Nếu như mà các bạn dùng dao các bạn cắt á, thì cái phần mà trứng hồng đào nó sẽ dính vào trong cái phần con dao của mình ha. Các bạn dùng chỉ, các bạn chỉ cần ấn mạnh xuống là nó sẽ đứt làm đôi thôi. Đó, thì bên trong nó còn lòng đào như thế này. Lưu ý là cắt bằng chỉ nha các bạn. Tiếp theo là mình sẽ cắt cái miếng char siu ramen của mình. Char siu này các bạn hâm nóng bằng cách các bạn dùng cái toast này, các bạn toast lên nha. Tiếp theo là một phần hành boro. Sau khi tất cả các topping nó đã ready rồi á, thì các bạn có thể bắt đầu làm cái tô ramen của mình. Mì ramen các bạn làm nóng. Tiếp theo các bạn cho nước dùng đã nóng vào ha. Dùng vào và các bạn lưu ý là các bạn cho nước dùng vào phần mì của mình nó xăm xắp thôi nha các bạn. Tiếp theo các bạn dùng đũa khuấy đều phần mì và nước dùng của mình lên. Sau cùng thì các bạn cho tất cả các topping vào. Ở đây mình có măng ha, Naruto Maki, phần thịt heo mà mình đã toast lúc nãy, trứng lòng đào soyu, hành boro mà mình đã cắt, và cuối cùng là nori. Món này serve liền và dùng liền nha các bạn. Dùng càng nóng càng ngon. Như vậy là Cương đã hoàn thành món soyu char siu ramen của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Mọi thắc mắc các bạn có thể để lại phần comment bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở các video mỗi thứ Năm và tối Chủ nhật hàng tuần.